Xin chào tất cả anh em. Thưa anh em, lỗi điện thường gặp trên hệ thống điện của máy kéo, máy gặt là những cái lỗi gì? Và thưa anh em thấy Mạnh vừa chuẩn bị đây, toàn bộ hệ thống điện của máy gặt và tích hợp cả máy cày luôn ở trên đây luôn. Cái này nó giống như một cái máy luôn, nguyên bản hệ thống dây điện nguyên bản của cả cái máy. Đây, có thể bật khóa đi, bật đèn này. Đó, đấy, bật đèn đi đó. Đó, bật đèn sáng nhất đó. Thế thì thưa anh em là khi mà chúng ta gặp sử dụng các cái máy kéo, máy gặt thì chúng ta hay phải gặp những cái lỗi nào? Thưa anh em, thứ nhất đấy là lỗi của hệ thống khởi động. Lỗi hệ thống khởi động là lỗi điện là rất nhiều nhé thưa anh em, rất nhiều luôn. Thứ hai là lỗi hệ thống đèn. Thứ ba là lỗi hệ thống máy phát điện, hệ thống phát điện. Và thứ tư là lỗi cái hệ thống công tắc, hệ thống điều khiển các nút điều khiển nghiêng ngửa rồi rẽ hướng trái phải rồi vào số ra số rồi thủy lực, đó là công tắc. Và một cái nữa, cái thứ năm, cái cuối cùng đó là cái hệ thống cảnh báo trên cái bảng táp lô. 5 cái ở trong cái hệ thống điện mà chúng ta cần phải nắm được ít nhất là một phần nào đó để biết được kiểm tra, hoặc là khi nào cần phải sửa, khi nào cần phải thay thế các cái phụ tùng cần thiết, hoặc là chúng ta phải biết được nó bị ở cái khoảng chỗ nào để chúng ta tách nó ra và chúng ta xử lý. Thì thưa anh em là đối với hệ thống khởi động thì rất hay bị ở cái trường hợp là cái đề nó không quay, hoặc quay mà nó không nổ, đó là thứ nhất. Còn đối với thứ hai là bị ở cái hệ thống đèn thì chắc chắn là hệ thống đèn rất là đơn giản, đèn nó không sáng. Thứ ba đó là bị ở hệ thống công tắc, hệ thống điều khiển, đó là điều khiển các thao tác bằng thủy lực không được, hoặc là bật công tắc rồi các cái rẽ hướng rồi nâng hạ nghiêng ngửa nó cũng không xong đối với những máy điều khiển điện. Thứ tư là đối với cái hệ thống máy phát điện, nó không phát được điện, thì nó lỗi như thế nào thì chúng ta phải biết để chúng ta thử nó, kiểm tra nó ngay trực tiếp vào đó. Và thứ năm đó là cái hệ thống đèn cảnh báo trên táp lô cảm biến mọi thứ, nó hỏng cảm biến hay là hỏng đường điện. Thì thưa anh em là Mạnh có rất nhiều các video nói về các cái lỗi, cách kiểm tra lỗi trên hệ thống điện của máy kéo, máy gặt. Và tiến tới đây Mạnh sẽ làm rất nhiều các cái video để giúp cho anh em có thể tự sửa chữa được ít nhất là cái hệ thống điện của anh em, hoặc là tự kiểm tra được xem là cái hệ thống điện của chúng ta nó bị làm sao, nó đang gặp trường hợp nào, và cố gắng là đơn giản nhất để cho anh em dễ hiểu bằng cách là thử trực tiếp bằng một vài sợi dây điện, hoặc là thử trực tiếp vào cái thiết bị đó. Ví dụ như anh em cái bóng đèn này nó không sáng thì chúng ta thử thế nào, kiểm tra như thế nào để cho nó biết được là đường dây hay là do bóng đèn hay là do công tắc, ít nhất là như thế. Và rồi thì tìm các cái cầu chì ở chỗ nào, dơ le nó nằm ở chỗ nào, nó hoạt động như thế nào. Thì đây là toàn bộ cái hệ thống, và rất mong rằng những cái công sức thế này sẽ giúp cho anh em, những cái thiết bị như thế này sẽ giúp cho anh em có cái nhìn rõ hơn về hệ thống điện. Và mình cho anh em xem kỹ nhé, đây, xem kỹ các em đây. Đó, toàn bộ cái hệ thống điện của máy gặt nguyên bản luôn. Thưa anh em là Mạnh mua nguyên một cái dàn điện luôn, nguyên cái dàn điện của máy gặt, kể cả cảm biến, mà chỉ có thay những cái bóng đèn này bằng bóng đèn led 12V. Bóng đèn vẫn là bóng đèn 12V chứ không có thay đổi gì cả, nhưng mà nó nhỏ hơn, nó nhỏ xíu thôi cho nó dễ lắp vào đây cho anh em dễ tưởng tượng. Còn đây là tất cả từ bình ắc quy này, rồi công tắc, ổ cắm, ổ khóa, rồi là bảng táp lô, mọi thứ nó đều là nguyên bản hết, kể cả đề, kể cả bộ đề này, rồi solenoid tắt máy cũng là nguyên bản của nó. Vậy thì những cái máy móc như thế này, những cái mô hình như thế này
Thật ra nói là mô hình nhưng mà nó là toàn cái thực tế thôi, chỉ có cái khung là cái khung sắt thôi, chứ còn điện đóm mọi thứ đều là nguyên bản. Và mình mua cái dây điện này mình đấu lại toàn bộ như thế để nguyên chuẩn như thế, đúng rắc đúng dây đúng màu đúng mọi thứ luôn, đúng 100% so với cái máy gặt luôn, đúng 100% luôn nha, không thiếu thừa một cái gì cả, chỉ có thiếu cái động cơ với cái bơm thủy lực thôi. Mấy cái xi lanh thủy lực đó là có như vậy, còn đây van thủy lực mọi thứ đều có. Và điều đó là hy vọng là anh em sẽ hiểu được rất nhiều các vấn đề về kỹ thuật để tự sửa chữa máy của mình, hoặc là có thể đi sửa giúp cho các anh em khác. Đó là cái mong muốn của KTM kỹ thuật máy và của tất cả anh em trong nhóm của mình. Hy vọng rằng mọi người sẽ trân trọng và sẽ cố gắng theo dõi kỹ các cái video, và nhớ là đăng ký kênh để nhận thông báo mỗi khi KTM kỹ thuật máy có đăng các cái video mới. Quay lại câu chuyện ngày hôm nay thì xin chào Xuân Lương Nguyễn, xin chào Thái Anh, xin chào Minh Phạm. Minh Phạm lại rút lại bình luận rồi. Xin chào Thái Anh, cho hỏi máy em DC70 mà chạy nhiệt nó lên cao tầm 94 đến 99 độ mà dừng lại xíu nhiệt giảm nhanh là do bị sao anh? Là do thông gió, nó chỉ loanh quanh là thông gió không tốt thôi. Mình nghĩ là thông gió không tốt thì nó bị vậy, nó quá tải nó làm cho nhiệt độ nó nóng lên nhanh, nhưng mà cái thông gió không tốt nên nó giải nhiệt ở cái tốc độ cao không tốt, giải nhiệt ở cái cường độ cao không tốt. Thì bạn chỉ cần, mình nghĩ là bạn làm sạch cái bên ngoài của két nước, bên ngoài nhé, thông hết tất cả các bên ngoài của két nước, xong đó là tăng dây qua mọi thứ thì mình nghĩ là cái máy của bạn nó sẽ trở về trạng thái bình thường cỡ 90 85 độ được bạn nhé. Xin chào Nguyễn Trường Trọng, cho biết cách nhớt hộp rửa, cho biết cách nhớt hộp rửa đi anh. Cái này mình không hiểu. Cách nhớt hộp rửa hay là cách thăm nhớt? Xin chào Quỳnh Phan, chi tiết quá. Cảm ơn Quỳnh Phan. Minh Phạm lại rút lại tiếp. Thái anh có cách nào để tách nước ra khỏi dầu không ạ? Để máy trời mưa nước vào dầu giờ nó bị giờ bỏ đi phí quá. Nước mà vào dầu diesel á, tách nước mà vào tách nước khỏi dầu diesel hay là khỏi dầu nhớt? Nếu như khỏi dầu diesel ấy thì để thật lâu cho nước lắng xuống, hoặc là đun sôi dầu lên, đun sôi dầu cho nước nó bay hơi đi thì sẽ đỡ. Còn nếu như để không thì để thật lâu xong rồi hút cái phần trên, bởi vì dầu bao giờ nó sẽ nổi lên, nước nó lắng xuống đó thì là như vậy bạn nhé. Thì hút bớt cái phần trên ra, lấy cái ống tiêu hút thật nhẹ cái phần trên ra là xong. Thấy anh ạ. Phí nhờ. Xin chào Kiên Trần thông báo bị rút lại rồi. Minh Phạm, chú mày cho anh hỏi, khi lưu kho máy cày có phải nâng tay thủy lực lên cho trong van có nhớt để tránh bị gì đúng không? Anh ơi, cái thủy lực ấy thì trong van lúc nào nó cũng có nhớt, lúc nào nó cũng có nhớt cả anh nhá. Nên là thường thì người ta lưu kho ấy, người ta sẽ không cần phải nâng, mà người ta hạ xuống để cho tất cả các cái xi lanh thủy lực cũng như van nó không phải hoạt động nữa, để nó trả về trạng thái tự do. Chứ còn bình thường ở trong đó lúc nào cũng có nhớt, bởi vì là khi mà mình ngừng hoạt động ấy, cái van nó kín thì nó sẽ giữ được lượng nhớt ở bên trong, một lượng nhớt nhất định ở bên trong, chứ nó không thể ra hết được anh Minh Phạm nhá. Anh nhá, chứ còn nếu như anh có để ở trong van thì ở trong xi lanh thủy lực thì nó cũng không trả về van được tất cả đâu. Đó là như vậy ạ. Và theo khuyến cáo của nhà sản xuất thì người ta khuyên mình là nên bỏ hẳn xuống để cho các cái phớt nó đỡ bị chịu lực lớn. Xin chào Thái Nguyên, máy DC70 chạy ăn nhiều dầu hơn máy khác, nguyên nhân là bị gì vậy? Nếu ăn nhiều dầu hơn các cái máy khác ấy, thì thường là đang chỉnh thêm rồi, đang bị chỉnh thêm dầu rồi, thêm nhiên liệu,
để cho nó điền vào bơm cao áp nhiều hơn và nó sẽ ăn dầu hơn, đồng nghĩa với việc là nó sẽ có phơn phớt khói màu đen anh nhé. Nếu như mà đúng như thế, nếu có được phơn phớt khói màu đen thì mà máy cũng vẫn khỏe bình thường thì anh kiểm tra lại xem là đã chỉnh nhiên liệu chưa, chắc là chỉnh hơi quá nên nó mới vậy. Anh Thái Nguyên nhá. Thái Nguyễn, xin chào Sơn Đương Nguyễn, em xem nhiều video của anh, em xem ké thôi mà cũng thuộc nhiều thứ cơ bản rồi ấy. Rồi, rất là cảm ơn bạn, hy vọng là mọi người sẽ xem và cảm nhận cũng như là tự cố gắng tự tư duy để có thể sửa được cái máy, chính cái máy của mọi người. Xin chào Quỳnh Phan, em đang dùng máy L122 Kubota của Pháp của em vẫn nạp điện bình được mà sao vẫn báo đèn ở táp lô vậy. Cái máy L122 ấy là đâu đó nó có một cái vấn đề lạ như thế mà bản thân Mạnh cũng đã gặp rất là nhiều máy, máy nào gần như nó cũng báo cái chữ Z này là báo bình, báo bình hoặc báo bình lúc hoặc báo bình ắc quy. Có thể đâu đó là khi mà từ nước ngoài người ta đã đấu lại rồi một cái cách nào đó rồi thì cái này Mạnh đang nghiên cứu và mình phát hiện ra là đâu đó hình như cái máy phát nó cũng không đúng, cái máy phát nó chưa đúng so với nguyên bản thì nó nên nó bị như vậy. Quỳnh Phan nhé. Rồi, nhưng mà cái đó thì nó cũng không có quan trọng đâu, thật sự là nó không có quan trọng đâu, nó cứ phát ra điện là được nhé. Rồi xin chào Kiển Vũ, cho hỏi máy DC70 sao bật chìa khóa khoảng 5 phút bơm nhiên liệu mới hoạt động. Bật chìa khóa 5 phút bơm nhiên liệu mới hoạt động đó. Nghe có vẻ là rất là lạ đấy, bởi vì nó chả có lý do gì để bơm nhiên liệu nó không hoạt động ngay cả, bởi vì là bật chìa khóa cái nó đã cấp điện rồi, trừ khi là trong cái hệ thống đường điện của bạn nó đang có mo ve, kiểu như nó đang chưa tiếp điện tốt thì nó kích điện vào trong nó tiếp điện không tốt thì sau khi mà để lâu gì đó bật lúc thật lâu, nhưng mà cái đó nghe nó vô lý lắm, mình thì chưa gặp cái trường hợp đó bao giờ mà bật chìa khóa 5 phút bơm nhiên liệu mới hoạt động, thì cũng phải xem lại toàn bộ cái đường điện của bơm nhiên liệu bằng cách là bạn có thể đo luôn cái điện ở bơm nhiên liệu, đầu bơm nhiên liệu xem có hay không, xem là có hay không nhá, thì mình mới xác định được cái đường điện nó đã cấp đến bơm nhiên liệu chưa. Nếu chưa thì phải kiểm tra toàn bộ dây điện thôi, bởi vì là thế này, cái bơm nhiên liệu của máy DC70 ấy là cái solenoid của nó lấy cùng với này còi này, bơm nhiên liệu này, máy phát này, đó còi bơm nhiên liệu máy phát. Nếu như bạn bật chìa khóa lên bạn bấm còi được ngay, tức là cái đường điện đi qua cầu chì nó vẫn còn ok, cầu chì không bị đất không bị sao cả. Bật điện lên bấm còi xem nó có bấm còi được ngay không nhá. Bạn Kiên Vũ nhá, Kiếm Vũ nhá. Xin chào Hải Vương Hữu, cho hỏi máy DC70 của em nó tự cái gì khởi đầu máy có bị gì không anh? Tự khởi đầu máy hay là tự khởi động máy? Tự khởi động máy là rất là nguy hiểm, tự khởi động máy là nguy hiểm cực kỳ luôn, bởi vì sao? Vì là khi mà tự khởi động máy nó sẽ có trường hợp là dính đề đang chạy mà nó phi ra, xong rồi nó chạy lâu quá thì cái đề nó sẽ hỏng, nó sẽ cháy đề thì cực kỳ là nguy hiểm, cháy đề và sinh ra cháy cả máy luôn. Nên là bạn phải kiểm tra ngay về cái đường điện nó đang bị dính. Cái đường điện nó dính là nó dính ở đâu? Dính thường ấy là trên cái đường kích điện từ ổ khóa cho đến cầu chì, và từ cầu chì mà vào cái dơ le, vào cái dơ le này số 1 luôn thưa anh em. Đó thì những cái lỗi đó mình sẽ nói cụ thể hơn trong các cái video nói về điện của máy gặt, máy cày, đặc biệt là máy gặt DC70 thì mình sẽ nói rất là rõ để cho anh em, mà nếu anh em nào muốn mình làm video đặc biệt là phần điện, bây giờ mình có cái này rồi, đã xong cái công trình này rồi, tắt đi này. Đây mình bật cái kia là cái đèn trước,
coi như là cái đèn đèn trước đấy. Đây là tất cả hệ thống đèn. Đây, tắt đi. Rồi nếu như mà anh em nào mà muốn mình nói hoặc làm video về một cái phần gì đó của hệ thống điện thì có thể bình luận ở những cái video của Mạnh để Mạnh làm cái video này cho, có thể là những video ngắn thôi, nó tìm cách sửa chữa một cái vấn đề gì đó, Mạnh sẽ chỉ trực tiếp đây. Chứ nếu như mà tại sao mình phải làm những cái loại công phu thế này mà nó lại là nguyên bản, bởi vì là có nguyên bản ấy thì chỉ cho mọi người nó mới dễ hiểu được. Đường dây điện này mọi thứ nó nguyên bản thì mình mới chỉ cho là lần theo cái dây này màu gì như thế nào đến đâu thì sẽ nhìn thấy cái gì, đo kiểm như thế nào, kiểm tra ra làm sao, rút cái rắc nào, thì đây là nguyên bản thì nó sẽ dễ hiểu hơn là sơ đồ hay là ở trên máy. Trên máy thực tế thì hệ thống điện nó nằm nguyên trong bối dây trong gầm ấy, rất là khó quay, rất là khó để có thể nói ra được cụ thể được, hoặc là nó xích rắc ở trong mình không thể quay xung quanh theo cái kiểu 3D này được. Thì nếu anh em nào mà bị cái gì thì cũng cứ hỏi kỹ nhé. Nhưng mà đối với câu hỏi của Hải Vương Hữu trong cái khuôn khổ cái buổi phát trực tiếp này thì mình chưa thể trả lời cụ thể được, bởi vì là nhưng mà mình nói cho bạn biết là khi mà dính đề ấy, tức là cái điện kích đề nó luôn luôn có bằng một cách nào đó, ví dụ như nó chập trong bối dây, nó dính dây, hoặc là nó chập ở cái hộp cầu chì, hoặc là nó chập ở cái hộp chân cắm dơ le, là những cái đó là những cái rất dễ chập nhất. Thì bạn có thể rút cái dơ le số 1 ra rồi hoặc là rút cái cầu chì 15A ở hàng thứ tư ra xem là cụ thể nó như thế nào bạn nhé. Hải Vương Hữu rồi, xin chào Nguyễn Trường Trọng, nhớt hộp rùa anh ơi. Nhớt hộp rùa ở máy gì? Nếu như ở máy gì, mình hỏi đây là máy loại gì, tên gì, máy cày tên gì, thì thường ấy nó sẽ có que thăm. Nếu máy đời mới như máy đời ngủ là nó có một cái mắt trâu thế này rất là nhỏ thôi, ở ngay ở cái phía, nếu như mình nhớ không nhầm thì phía đạp chân côn, ở phía chân côn nó có một cái mắt trâu. Nhưng mà thường ấy, những cái người mà người ta bán máy ấy, người ta mua máy cũ về người ta sơn thì người ta quên mất là có cái mắt trâu đấy, người ta sơn hết cả, người ta sơn hết sạch cả mắt trâu các thứ, thế nên là mình phải cạo cái lớp sơn đấy ra thì mới tìm thấy cái mắt trâu nó được. Thì cái mắt trâu nó có vạch, và thôi một video nào đó mình sẽ làm về cái chuyện tâm thức của hộp số máy cày cũ để cho các bạn biết nhé. Rồi xin chào Tuấn Vũ, máy L122 2 cầu có lắp được trợ lực lái không? 2 cầu là thường là phải có trợ lực lái rồi chứ, cái L122 2 cầu là chắc chắn sẽ có trợ lực lái rồi, không có chuyện không có đâu. Mình chưa thấy cái máy L122 nào 2 cầu mà lại không có trợ lực lái đâu, nên là bạn xem lại em. Xin chào, đó là cá nhân mình chưa gặp, mình cũng gặp nhiều máy L122 2 cầu rồi nhưng mà chưa gặp cái nào không có trợ lực lái cả, chỉ có 1 cầu mới không có trợ lực thôi. Xin chào Kết Nguyễn Văn, anh ơi máy gặt DC 70 của em lên nhiệt độ làm gì hết lên nhiệt độ anh? Lên nhiệt độ làm gì hết lên nhiệt độ? Không hết được, mà nếu như lên cao quá thì bạn phải ít nhất phải tăng dây Cura này, làm sạch két nước, đó là 2 cái rất là quan trọng. Tăng dây Cura, làm sạch két nước và lọc gió, ba cái đó là thường ảnh hưởng trực tiếp đến trực tiếp luôn đến làm mát động cơ và làm cho động cơ tăng nhiên liệu, tăng cái nhiệt rất là cao, thì bạn làm 3 cái đó. Xin chào Kim Trần, thay nhớt bót lái bằng nhớt 90 hay nhớt thủy lực anh nhá, anh thay bằng nhớt thủy lực là được rồi. Xin chào Thân Công Báo, Thân Công Báo mình giờ đây rồi. Chào anh và mọi người. Cảm ơn anh Thân Công Báo rất là nhiều. Xin chào Hoàng Lâm, Thái Anh cho hỏi máy em DC70 mà lúc nổ máy lên đóng hàm cắt ga mức vừa thấy nó rung lắc hơn nhiều
là do đâu ạ? Chân máy vẫn chắc ạ. Ga mức vừa ấy nó rung ấy thường là do cái sàng nó rung, cái sàng nó lúc đó là sao, là cái cộng hưởng của cái sàng ấy nó đúng, nó đu đưa đúng cái tầm rung, đúng cái tần số rung, nó gọi là cộng hưởng như cái đàn ấy. Đó, như là nước sóng sánh ấy, như nước chúng ta mà một cốc nước này sóng sánh, chúng ta đu đưa một cái mức nào đó hoặc đi với một tốc độ nào đó thì nó sóng sánh vừa thì cái máy nó rất là rung, nhưng mà khi mình đi nhanh nước nó cân bằng đi rồi, nước nó sóng sánh tự nó làm cho triệt tiêu cái lực của nó đi thì nó hết thôi. Thì đó là cái lý do tại sao mà các cái máy thường là ga ở một mức chung nhỏ thì thấy cái máy nó rung, nhưng mà khi mà ga lớn thì cái sàn nó hoạt động, nó tự triệt tiêu quán tính của nó thì nó sẽ hết cái cộng hưởng thì nó sẽ bớt rung cái máy đi, thấy cái máy nó đứng êm hơn. Đó, thấy anh nhé, cũng không đáng lo ngại đâu. Xin chào Cương Trần, máy gặt 70 đang nổ tháo ắc quy ra sao máy không tắt là sao ạ? Tháo ắc quy ra máy không tắt đấy là máy phát nó đang còn hoạt động rất tốt thì nó không tắt bạn nhé, máy phát đang còn hoạt động tốt không tắt. Vì sao lại như vậy? Vì là máy phát nó tự phát ra điện thì nó nuôi ngược lại chính cái solenoid, nuôi ngược lại cái solenoid và nó làm cho cái con solenoid nó không bị mất điện thì nó không tắt máy. Đó, chứng tỏ là cái máy phát điện của bạn này đang còn rất là ngon bạn nhé. Rồi, xin chào Mèo TV, Kubota GL số nhất chuyển sang số cơ có dễ không? Số nhất chuyển sang số cơ thì cũng chuyển được, nhưng mà nó loằng ngoằng vài thứ cái chỗ đóng số, vì là đóng số nhất đấy nó là cũng là dạng càng cua, nhưng mà phải có khớp nối các thứ nữa, nó cũng hơi loằng ngoằng đấy bạn nhé. Xin chào Quỳnh Phan, cho hỏi làm thế nào để lấy điện sau củ phát để dùng cấp thêm đèn được yên tâm hơn. Lấy điện sau củ phát để cấp thêm đèn thì chẳng qua cũng chỉ là lấy điện ở ắc quy thôi, củ phát bao giờ nó cũng về ắc quy hết, nên là bạn lấy điện ở ắc quy hoặc là ở trong hệ thống điện đó gọi là sau củ phát rồi. Bởi vì củ phát khi mà nó hoạt động bao giờ nó phát điện, luôn luôn phát điện vào bình ắc quy bạn nhé, nên là học và luôn luôn phát điện vào hệ thống điện luôn, hệ thống đường dây điện luôn. Nên là bạn lấy bất cứ chỗ nào miễn là dây điện đó đủ to để chịu tải, đủ lớn để chịu tải, đủ lớn để chịu tải, chứ không thể lấy những cái nguồn điện một cái dây bé tít teo là bạn lắp thêm cái đèn hoặc lắp thêm cái quạt là bạn sai lầm rồi. Vì là cái công suất của cái đèn cái quạt nó rất là lớn, nên là ít nhất cái giờ của số cái dây nó cũng phải dây 1,5 ly hoặc là dây 2 ly hoặc dây 3 ly thì nó mới chịu được cái công suất của cái việc tiêu thụ điện truyền qua nó, chứ không bạn lấy cái dây điện nhỏ quá là sai lầm nha bạn nha. Bất cứ một cái gì cũng vậy, cứ lấy nguyên trong hệ thống điện, nó lấy từ bình ắc quy ra hoặc lấy từ ổ khóa ra là ok rồi, là nó là của máy phát rồi đấy bạn nha. Rồi, xin chào Xuân Triệu, chào anh Mạnh, chào tất cả anh em lái máy. Anh cho em hỏi nguyên nhân nào dẫn đến chết turbo trên máy 70? Chết turbo trên máy 70 thì có 3 nguyên nhân, trong đó có 2 nguyên nhân chính. Một là lọc gió bị tắc nhiều, gây ra quá tải turbo. Tắc nhiều là sao? Là lượng gió đẩy ra để quay turbo thì mạnh, nhưng mà lượng gió hút vào thì lại rất là ít. Tất nhiên là khi mà nó tắc ấy, thì bao giờ cái lực đẩy ra nó cũng sẽ có một cái xu thế nào, bởi vì cái dòng không khí nó nóng, nó giãn nở, nó được bốc cháy và nó được giãn nở rất là nhiều, nên là cái lượng không khí đi ra bao giờ nó cũng rất là nhiều. Thì nó khi mà bị tắc lọc gió ấy, nó làm cho turbo bên phía cánh bên tua bin ấy, tua bin hút ấy, nó bị khựng lại giống như chân không ấy. Thế thì nó làm cho cái trục turbo nó nặng
nó ma sát lớn vào cái bạc của turbo nên nó làm hỏng. Đó là cái thứ nhất. Thứ hai là nhớt bôi trơn không đảm bảo, không đúng loại, không đảm bảo so với máy có turbo thì nó sẽ làm cho cái turbo nó rất là nhanh hỏng. Đó là hai nguyên nhân chính và lớn nhất. Còn các cái nguyên nhân phụ, ví dụ như là cái máy nó nóng quá này, rồi lọc gió quá kém là làm cho bụi nó cũng vẫn vào turbo này đó, hoặc là nó có cái gì đó vật lạ nó vào turbo, nhiều người bị lắm. Rồi lỏng cái dây cổ hút của turbo nó cũng làm cho hút các cái vật lạ vào turbo, nó cũng bị hỏng turbo. Đó là những cái phần cơ bản của turbo. Còn gọi là mình nói theo turbo chuẩn, còn nếu như đối với turbo độ chế nó có còn nhiều nguyên nhân khác, ví dụ như là đường nhớt vào, áp suất nhớt là bao nhiêu, rồi cái đường ống xả nhớt là bao nhiêu, đường ống thải á, đường ống hồi nhớt là bao nhiêu, nó to hay nó nhỏ, hay là lắp có đúng kỹ thuật không, cái đường ống hút vào, đường ống hút tháo ra, rồi các cái điều tốc của turbo nó có bị kẹt không. Mọi người biết là cái turbo nó có cái điều tốc ấy, nó có đúng hay không, thì cái điều đó nó còn nhiều vấn đề, nhưng mà đối với turbo nguyên bản thì có hai vấn đề lớn là như vậy bạn nhé. Xin chào Hoàng Lan, xin chào Đan Linh Nguyễn Lê, xin chào Hoàng Lan. L1215 của em đang lái có giờ muốn chuyển đang lái cơ, giờ muốn chuyển sang trợ lực lái thì phải thay đổi những gì? Muốn chuyển sang trợ lực lái thì phải thêm bơm, thêm bót lái, thêm bơm, thêm bót lái bạn nhé. Ít nhất là hai cái đó, thêm bơm, thêm bót lái, và thay lại cái ba ngang ba dọc dô tuyên lái, tất cả cái đó đều phải thay. Hàng làm nhá, cũng khá là nhiều tiền đấy. Xin chào Cường 80 fan. Máy cày của mình thay nước làm mát thì phải như thế nào? Thì cứ xả nước ra thôi, xả nước ra đổ nước mới hết pin. Khi mà xả nước thì lưu ý rằng nhìn cái nước ấy, xem nó có cặn bẩn, có nhờn nhợ gì trong đó không, có bền bệt sền sệt hay không. Nếu như nhiều cặn bẩn quá thì phải xúc két nước. Còn nếu như nước nó cứ trong veo ấy, sạch sẽ thì cái nước hoàn toàn sạch, không cần phải xúc. Thì chỉ cần mua nước làm mát đổ vào. Nếu như nước đó cần pha thì pha 50 nước mát, 50 nước thường, gọi là pha 11 đấy. Còn nếu như nước mát người ta pha rồi thì cứ thế đổ vào thôi, đổ vào đầy đi, rồi khoan hẳn đầy nắp cái nước, cứ đổ đầy để em chờ một chút xíu, xong đó nổ máy lên cho nó êm, rồi xong mới đẩy nắp cái nước lại nhé. Đừng có, thường là đừng có đẩy ngay vào luôn, nổ máy lên xong rồi đẩy, rồi để tránh bị Xin chào Thọ Ngọc, anh cho hỏi để xe cày đang chạy 12V mà cho chạy 24V có được không? Nó nhanh hỏng đề cực kỳ luôn, mà không những thế nó còn hỏng luôn cả cái hệ thống điện chấp hành của nó, bởi vì từ 12V là lên 24V là rất là lớn, và thường là các cái công suất nó vượt quá mức của tất cả hệ thống, bởi vì khi cắm một cái là hệ thống nó phải chịu cái điện áp 24V luôn rồi, nên là rất nhiều khả năng là các cái hệ thống điện liên quan nó cũng bị ảnh hưởng bạn nhé. Nếu như mà muốn lên thì chỉ lên khoảng 13-14V là hết thôi, đừng có lên nhiều quá, lên như 12 đến 24 là gấp đôi rồi. Xin chào Thái Anh, anh chỉ cho em kiểm tra đường quạt hút bụi đi ạ. Kiểm tra hết các dây dùng mà quạt không chạy được. Thái Anh ơi, mình nghĩ là mình sẽ làm cái video về cái quạt hút bụi đó ở trên cái máy mô hình này, cái máy mô hình này nha. Thì nó hơi dài, nó có vài bí quyết, thật ra là kiểm tra cái hệ thống điện có vài bí quyết thôi, thì mình sẽ nói cụ thể trong các cái video tiếp theo. Video quay luôn để cho mọi người thấy bằng cái
bằng cái camera cho nó nét thì mới thấy rõ được màu dây và các thứ được. Rồi xin chào Thanh Tân Bùi. Đèn cho hỏi đèn sau không sáng bị sao mạnh, chị em với có bị hư ổ đạt không anh ơi? Máy gì Thành Tân Bùi nhá. Xin chào An Nguyễn. Chào chú Mạnh nhé. Anh hỏi chú một chút, nhiệt báo trên đồng hồ của máy gặt DC70 bao nhiêu thì chuẩn? Nhiệt đấy thì khoảng 80 cho đến 90 độ, trong khoảng đó, hoặc 95 độ, từ 80 đến 95 độ đổ về. Thật ra là từ 75 đến 95 đổ về là đẹp, là rất đẹp luôn, chạy cả ngày không sợ hỏng. Chạy cả tháng không sợ hỏng luôn, cứ nhiệt lúc nào cũng 80 95 trở về, đừng có vượt quá thì phải xử lý, vượt quá phải xử lý, đó là đẹp nhất, đẹp tuyệt vời luôn. Xin chào An Nguyễn. Rồi xin chào Giang Triệu. Trong đó dạo này có bị giãn cách xã hội không? Có anh nhé. Thật ra là nó có nhiều nơi nó cứ lung ta lung tung nhiều nơi lung tung ấy. Xin chào Hiền Trương. Xin chào Thái Anh. Em đặt thêm một két làm mát nhớt hộp số trước két làm mát, liệu có ảnh hưởng đến khả năng làm mát máy không? Mình nghĩ là cái két nó nhỏ thôi, không là nếu đặt nhiều quá nó sẽ ảnh hưởng, rất ảnh hưởng. Đặt cái két làm mát nhớt hộp số thì dễ lắm, cái két nhỏ thật nhỏ, không cần phải két to, chỉ cần nhỏ bằng bàn tay này là đã tuyệt vời rồi, bằng bàn tay này. Rồi xin chào Nông Thôn TV. Anh làm video sơ điện 105x chưa? Nông Thôn TV nhá, xin chờ đợi. Xin chào anh Novelog. Em chào anh nhé, chúc anh like vui vẻ, cảm ơn bạn rất là nhiều. Xin chào Nguyễn Dung. Xin chào Khoa Bùi. Anh Mạnh thay lọc dầu bơm HST sao vẫn còn dí dầu vậy? Thay lọc dầu bơm HST mà vẫn còn dí dầu ấy, thì phải xem lại cái gioăng của bạn xem có ổn hay không. Nếu gioăng quá dày thì cũng không được, gioăng nó mỏng thôi, để khi mà siết cái lọc dầu xuống, cái lọc nhớt HST xuống thì cái gioăng nó sẽ bị chìm vào trong mặt sắt, kim loại, mặt kim loại, và hai mặt kim loại nó chạm nhau thì nó sẽ khít. Còn nếu như mà cái dòng mà nó quá dày mà vặn không hết, khi mà nó chảy nóng nó co lại mà chúng ta không biết siết lại thì nó sẽ xì dầu ra bạn nhé. Rồi xin chào Thuận Dương. Máy L126 em đi sới khoảng 10 tiếng hết gần 60 lít. Anh biết chỉnh ở đâu chỉnh ở đâu để ăn ít hơn thì gần như là cực khó luôn, vì là tùy theo máy của bạn. Nếu máy của bạn nó chạy, nó vẫn chạy bình thường, nó không có khói, nó không bị quá tải, nó không bị sao thì chả chỉnh được, chỉnh nó sẽ yếu bạn nhé. Còn tùy theo là nông cụ này, đất này, cách sử dụng, cách lái thôi bạn Thuận Dương nhé. Xin chào An Lưu. Máy cày của mình là 129 khi chạy đèn báo sấy thi thoảng nó nhảy màu vàng, có ảnh hưởng gì không em? Thi thoảng nó nhảy màu vàng ấy thì đâu đó trong cái dây điện của anh, em nghĩ là trong dây điện của anh đang có một cái gì đó rất chập chờn một tí, thì nó sẽ nhảy, chập chờn một tí nó sẽ nhảy. Ví dụ như cái rắc chân ổ khóa đấy cũng là một câu chuyện. Thì nó chập chờn cái nó cứ hiểu là cái máy nó vừa tắt chẳng hạn thì nó sẽ sáng lên cái ngay. Thế nhưng mà cái máy nó không bị tắt, hoặc là nó không bị không phải tắt bằng ổ khóa, hoặc là nó chập chờn một tí, máy phát là vẫn lưu được, vẫn lưu cho cái nuôi cái hệ thống solenoid tắt máy được, nên là nó không tắt, thì nó bị như vậy. Thế thì anh cần phải kiểm tra lại ít nhất là một vài các cái rắc nối to, xem là nó có lỏng, có lâu ngày nó có cứng quá không, rồi làm vệ sinh xịt bụi nó đi, rước ra cắm vào cho nó chính xác anh nhé.
Xin chào An Lưu, máy cày của rồi. Xin chào dịch vụ nông nghiệp Đại Yến, bảo dưỡng turbo như nào bạn ơi? Máy tôi DC60D215 chưa đụng đến turbo bao giờ, liệu có phải bảo dưỡng không và bảo dưỡng thế nào? Mong bạn trả lời. Bảo dưỡng turbo thì có một cách thế này. Thứ nhất ấy là thay nhớt, là mát của động cơ, là nhớt đúng loại tốt, đó là thứ nhất. Thứ hai là lọc gió phải chuẩn, phải thông, phải thoáng. Thứ ba là siết lại toàn bộ các cái cổ đầu vào đầu ra để tránh trường hợp nó hở khí, nó làm mất áp turbo, hoặc là nó hở khí, nó làm hút cái bụi vào, chứ còn đừng nên tháo turbo nha, đừng nên tháo turbo. Bảo dưỡng ở đây là thay nhớt chuẩn cho máy, cho động cơ, là đó là một điều chuẩn rồi, để cho cái độ bôi trơn của turbo nó ngon thì nó sẽ tốt, chứ còn chẳng cần phải tháo, chẳng cần phải làm cái gì cả bạn nha. Cùng lắm ấy bạn chỉ cần ở ngay bên hông cái sườn cái turbo có một cái điều áp turbo, cái điều áp turbo đó, cái đó thì có thể cựa ra thì được, lấy cái gì đó, cái kìm gì đó kẹp vào, hơi cựa nhẹ xem nó có bị cứng hay không, hoặc là tra cho nó một chút nhớt vào cái trục đó thì còn được, vào cái chốt xoay của cái điều áp, tra nhớt vào, có vậy thôi, chứ đừng có tác động gì vào cái turbo khi mà turbo đang ngon. Chỉ có thay nhớt, đó là bảo dưỡng turbo một cách tốt nhất rồi bạn nhé. Xin chào Trường, anh ơi, kèm kèn cảm biến ở đâu vậy anh? Kèn cảm biến ấy hả? Ở trên cái cánh cửa của cái két nước ấy. Nếu như mà là DC70 là ở đó, trên đỉnh có cánh cửa ấy, bên trong luôn. Xin chào Vinh Lương, cho tôi hỏi cách sửa chữa đề máy cày Yanma, khi đề được, khi không đề được là đề tự quay rít. Cảm ơn. Đó là do hệ thống điện của anh đang chập chờn anh nhá, do hệ thống điện của anh đang chập chờn, chứ chưa chắc phải do đề, mà em nghĩ cũng không phải do đề anh nhá. Đó là do đề. Anh để mà tách được hai vấn đề, một là do đường điện, ổ khóa dây điện, công tắc cái gì đó, hai là do cái đề, thì anh đề trực tiếp một cái. Nếu như đề trực tiếp cái nào cũng được thì chắc chắn cái đề bình thường thì anh phải kiểm tra lại cái hệ thống dây điện cho nó cụ thể, xem là nó đang bị dính, bị chập, bị om ở chỗ nào. Thì cái việc dính chập om thì chắc chắn anh phải là người trực tiếp tháo gỡ, hoặc trực tiếp sờ nắn vào các cái khớp xem nó cụ thể, chứ mạnh cũng không thể giúp được anh được anh nhá. Xin chào Hiền Trương, máy gặt của em có cái rắc có đèn sáng xanh mà hay bị chập chờn, bật chìa khóa mà rắc cắm đấy không tiếp thì mất hết điện toàn. Rác đấy gọi là rác gì? Đó là rác tiếp mát bạn nhé. Sáng xanh nhưng mà khoan ở chỗ nào đấy thường là mất hết điện đấy, là một là rác tiếp mát, hai là cái rác của cái bộ của cái đây, của cái điều khiển này, của cái cấp nguồn cho cái công tắc kết hợp bật đèn bạn nhé. Thì cái đó bạn phải nói cụ thể cơ, máy gì nữa, máy gặt gì, rồi rắc ở chỗ nào. Rồi xin chào Minh Tân Nguyễn, em thay đồng hồ táp lô mới mà sao bật chìa khóa không lên nguồn vậy? Cái đồng hồ táp lô thì mình cũng có một cái video nói về cách kiểm tra nguồn của đồng hồ táp lô, kích nguồn cho nó như thế nào cụ thể, thì bạn có thể tìm cái video đó để bạn xem, hoặc là một cái video khác mình sẽ nói về cái nguồn của đồng hồ táp lô. Nếu như kích nguồn rồi mà nó không lên thì chắc đồng hồ táp lô có vấn đề rồi bạn nhé. Kích nguồn trực tiếp, thường ấy người ta thử một cái thiết bị ấy, thì người ta sẽ phải thử bằng điện trực tiếp từ bình ắc quy để kích điện vào đó, nhưng mà kích chính xác, nếu như kích lung tung là nó cháy mất. Thế nhưng mà kích chính xác, bây giờ cái bóng đèn đơn giản thế là cắm âm dương vào thôi,
là nó sáng, nếu không sáng là bóng đèn hư, có vậy thôi. Nhưng mà người ta thử như thế để người ta triệt tiêu đi, đừng có phải bóng đèn nó vẫn sáng tưng bừng lên như thế, đừng có nói là cái bóng đèn này hư rồi ấy, thì mất công. Thế thì chính vì thế nên là thử là cái phương pháp thử trực tiếp là phương pháp hay nhất để loại trừ. Sửa chữa muốn chính xác là loại trừ, mà loại trừ hay nhất là có một cái khác mà cắm vào. Ví dụ như bạn mượn được cái tấm lô khác, bạn cắm vào mà nó, cái tấm lô nó vẫn sáng tưng bừng, thì xem lại cái tấm lô bạn vừa mua xem nó có ổn hay không bạn nhé. Xin chào Tính Vlog. Nếu bạc đạn hộp số DC70 bể một bạc đạn có cần thay hết nguyên bộ không, hay chỉ thay một cái cho đỡ chi phí? Câu hỏi này của bạn thật sự là oai oăm. Khi mà bể một cái bạc đạn đấy, thì nếu như mà bể cạch một cái mà chúng ta dừng được ngay, nhưng mà thường là trước khi bể bạc đạn nó sẽ ra mạt nhiều. Bể bạc đạn là từ đâu? Là từ cái việc cái giỏ nó bị vỡ. Cái giỏ ấy, mình nói cho anh em nguyên nhân bể bạc đạn nha. Bể bạc đạn rồi bể bi cầu, tôi cứ bạc đạn nó bi là một đi. Đầu tiên là cái giỏ nó lỏng, cái giỏ nó lỏng xong đó nó ăn mòn cái giỏ nó không chịu được, nó bung cái giỏ ra, xong bi nó dồn vào nhau, kích nó bể. Đó là trường hợp là tự bể nha. Hai là cái trục với cái bạc nó thúc, có nghĩa là cái bi nó có ca trong ca ngoài, nó bị ép dọc trục quá nhiều, nó gây ra một cái hiện tượng là nó mòn cái lưng của cái, mòn cái mặt hông của cái bi. Thế rồi nó dồn nó kích, và nó cũng làm hỏng giỏ, rồi nó dồn nhau nó bị cạch và không biết. Còn một trường hợp nữa đó là có mạt nó rơi vào trong hòn bi, rơi vào trong bạc đạn nó lăn qua đó, nó chèn vào cái mặt nó cạch, thế là toang luôn cái vòng bi. Thì đó là những cái trường hợp mà bể bạc đạn vòng bi. Thì thường là bể xong ấy thì bạn phải kiểm tra thì bạn mới có thể quyết định là có dùng lại hay không, chứ mà anh không thể trả lời cho bạn được là bể xong rồi có dùng lại là cái khác hay không, mà là trực tiếp bạn kiểm tra những cái gì. Thứ nhất ấy, xem các cái hạt bi nó có bị rỗ không, nó có bị trầy xước không, cái giỏ bi nó có bị lỏng, bị doãn ra không. Đó là hai cái quan trọng nhất để mà bạn quyết định thay bi hay không. Rồi nó quay nó có còn êm hay không, rửa sạch đi, quay còn êm hay không, nó có lắc chưa, nó cầm này nó lắc nó kêu lọc sọc thì thay đi, chứ để làm gì, đúng không ạ? Thế thì câu hỏi của bạn rất là oai oăm, là Mạnh không thể giải quyết cho bạn là cứ thay hết hay là để lại. Mình thì khuyến khích mọi người là cố gắng kiểm tra kỹ để để lại được càng nhiều càng tốt cho nó đỡ tốn chi phí. Thế nhưng mà nếu như mà không tin tưởng, không chắc ăn thì thay đi thì còn đỡ tốn chi phí hơn nhiều là để lại. Nếu nó bể toang một cái nữa thì là còn khổ đó. Nhưng mà kiểm tra cái vòng bi không khó đâu đó, có mấy cái đó thì xem là các cái hạt bi nhìn kỹ không, xem nó có thấy cái rỗ hay không, vết rỗ hay không. Thứ hai là có vết xước ở trên cái đường lăn của bi hay không. Thứ ba là trên cái giỏ nó còn ngon, còn xịn hay không bạn nhé. Đó, ba cái đó thôi. Rồi, hy vọng là sẽ giúp được mọi người có thể tự kiểm tra cái bi của mình, lắc xem là nó có lỏng, nó có dơ đảo không. Rồi, xin chào Tokuda. Máy cày 3200 thì đổ khoảng bao nhiêu lít nhất động cơ? Cái đó khoảng 6 lít bạn nhé. Xin chào Thùy Lâm, gửi cho em hộp cầu chì với cảo càng chuyển hướng anh. Cái hộp cầu chì thì mình còn, những cảo chuyển hướng thì do là cái chỗ sản xuất nó đóng cửa Covid nên là chịu không còn cảo càng hướng nhé. Còn hộp cầu chì thôi, bạn có thể nhắn tin địa chỉ số điện thoại qua Zalo của mình 0904987558 nhá. Zalo của mình là 0904987558. Cái Zalo số kia ấy không
Rồi Zalo số kia ấy thì cơ bản là cái số 0398490986 là cơ bản là nó bị đầy quá rồi, mà cái Zalo này nó giới hạn nên là mình chỉ mở cho mọi người tự nhắn tin rồi gọi điện rồi gửi hình ảnh được thôi, còn không kết bạn được. Nhưng mà số Zalo kia thì vẫn còn kết bạn được nhiều. Rồi, xin chào Tiến Hà, cho hỏi máy của em 3408 lúc đang đi phay em đạp côn nó kêu ở côn, còn đang đi trên đường đạp côn thì bình thường, vậy có việc gì không? Đi phay nó cái tốc độ lớn thì cái BQD ấy, nó bắt đầu khô, mỡ, nó bắt đầu kém thì nó có cái tiếng rú. Còn đi trên đường thì mình ga nhỏ nên là cái pin nó chưa ảnh hưởng nhiều, thì tốt nhất là bạn nên có phương án để thay BQT dần dần đi là vừa. Khách mua cái bi về xong rồi có bi thì chúng ta thay bạn nhá. Rồi câu hỏi của Tokuda trả lời rồi nha. Rồi xin chào Long Hoàng Văn, chú Mạnh giúp anh tí, máy Janma W70 của anh bị mất điện đồng hồ, anh xem cầu chì đảo đi đảo lại, nó lên tắt đi bật lại nó lại không lên là bị sao? Là lại bị cầu chì ở đây ấy, là nó bị đường dây của anh nó đang bị mô ve, nó đang bị chập điện lên mà. Thế bây giờ anh lần ngược từ cái bối dây, anh chỉ cần cầm bối dây thôi, anh cho nó ra khỏi những cái vướng của sắt xi thì có khả năng là anh sẽ tìm ra cái chỗ nó bị chập nhẹ vào sắt xi, nó đứt cầu chì, hoặc là nó chưa đứt. Những cái vụ chập điện nha, mà chập nhẹ một cái nó chưa đứt cầu chì đâu, nó gây mô ve cái chân, nó gây đánh điện ở cái chân cầu chì ấy, nó không tiếp xúc nữa, thế là cầu chì vẫn còn nguyên nhưng điện nó không tiếp, thì có thể cắm lại chân dây cầu chì toàn bộ là sẽ lại được. Anh Long Hoàng Văn nhé. Xin chào Văn Thống Đàm, em đang chạy máy cày Kubota L3408 chạy tầm 3.000 giờ rồi mà trợ lực nặng thì làm sao? Trợ lực nặng ấy, đầu tiên là phải thay lọc, không thể để được bạn nhé. Đó là đầu tiên là như vậy. Xin chào Thanh Tân Bùi, DC70 đồng hồ công tơ mét không lên mà đèn báo nhiệt thì lên, làm sao sửa lên đồng hồ anh? Sửa lên đồng hồ thì chỉ có cách là thay hoặc là căn lại cái cảm biến, hoặc là ở chân cảm biến nó lỏng, cái chân mà cắm cảm biến nó lỏng thì phải làm sạch cái chân đó và nắn lại một chút cái chân điện thì mới có khả năng tiếp điện lại thì nó sẽ chạy thôi. Còn nếu như đồng hồ mà nó hỏng thì cũng có tay. Thế thì nếu như mà biết được đồng hồ nó có hỏng hay không ấy, thì nếu mượn được một cái đồng hồ táp lô khác đang còn ngon cắm vào chạy mà nó lên thì tức là đồng hồ mình hỏng, còn nó không lên thì tức là cái đường dây điện hoặc cảm biến nó có vấn đề bạn nhé. Rồi Nguyễn Trung Tuần thôi Mỹ Đức, xin chào Mỹ Đức, anh cho hỏi về lỗi khởi động máy cày thường hỏng bộ phận nào? Máy cày thì lỗi khởi động ấy thì thường là cái hệ thống công tắc an toàn là hay bị lỗi nhất, rất hay bị lỗi công tắc an toàn. Rồi ở chân bắt ắc quy, chân bắt dây điện của ắc quy là rất hay bị lỗi. Chân mát chân ấy thì nó bị tách ra, nhưng mà hay bị nhiều nhất là có các công tắc an toàn đạp côn điện số hoặc là số sới là hay bị nhất, nên là phải kiểm tra những cái đó, phải chuẩn những cái đó. Rồi xin chào Nguyễn Trung Tuấn, máy gặt DC70 của em thay đánh lái phải hơi khó, có phải tại côn mòn không? Thay đánh lái phải hơi khó, đánh lái một cái nó có sang ngay không?
và nếu như đánh nhiều nó sang từ thì đúng là côn đó. Còn đánh nhẹ một cái nó chưa kịp sang mà máy mạnh tay rồi nó bắt đầu nó sang thì lại phải kiểm tra lại hệ thống điện đó bạn nhá. Nhưng mà thường là do côn đánh lái mà nó sang rồi nhưng nó chưa sang dứt khoát đấy là do côn. Rồi xin chào côn, hoặc là điều chỉnh lại cái càng cua, cái xi lanh con ốc mà đẩy vào cái càng cua ấy. Bạn nhá. Xin chào Vân Tô, em muốn mua con máy gặt mà không biết mua lại nào cho tốt, Janma hay Gota thứ hai tốt hay không, thì bạn phải chọn đúng cái thời điểm của cái máy đó bạn nhé. Đúng thời điểm của máy thì thường là Janma ấy thì nó sẽ nói thế nào nhỉ, cái Janma thì nó ít thông dụng, nó vẫn tốt nhưng mà nó ít thông dụng hơn là cái Gota. Gota thì nó thông dụng hơn một chút, nhưng mà đã là một máy cũ thì phải chọn lựa cho cẩn thận tại cái thời điểm bạn mua, xem nó có còn ngon cỡ nào, có vừa túi tiền hay không bạn nhé. Còn mua Janma hay Gota thì đều có thể được. Rồi, xin chào máy kéo 494 bộ nhông cầu trước giá bao nhiêu? Cái này mình chưa có giá của máy 494. Có lẽ là sang tuần bạn vào website kỹ thuật máy.vn bạn sẽ thấy đây ạ, kỹ thuật máy.vn. Sau khi mà Covid mọi thứ nó ok thì trên cái trang web này sẽ có rất là đầy đủ các cái loại máy, dòng máy cũng như là giá thành mọi thứ, và có thể đặt hàng và giao tại nhà được. Xin chào Toàn, Nguyễn Duy, cho mình hộp cầu chì có lóc và máy kéo Kubota ZL20 không? Có anh nhé, anh nhắn tin cho mình qua số điện thoại 0904 987 558. Xin chào Phong Linh Nguyễn, cho hỏi khi khởi động máy đèn báo ắc quy nó sáng, kiểm tra toàn bộ máy móc vẫn hoạt động ok, máy gặp tình trạng này được một vụ rồi, vụ này tại sao đèn vẫn báo, anh giải thích dùm em. Khi khởi động máy đèn báo quy nó sáng, kiểm tra toàn bộ máy móc vẫn hoạt động ok, máy gặp tình trạng này được một vụ rồi. Máy của bạn nha, là khi mà đèn báo ắc quy sáng ấy, trước đó là nó tắt đúng không, nhưng mà một vụ trước thì bắt đầu nó sáng, thì cũng có cái trường hợp như thế này là cái điều khiển ở trong cái máy phát của bạn nó chưa chuyển đổi mạch để tắt cái đèn được ở trong cái IC ấy, nhưng mà IC nó vẫn kích điện, nó vẫn phát bình thường đó, thì cái đèn báo của máy phát nó vẫn sáng bạn nha. Thế thì để mà cho chuẩn ấy, bạn rút cái dây ra, ở trần máy phát ra, rồi nếu như mà đèn báo của bạn mà nó tắt thì dây điện mọi thứ bình thường, bạn phải tách ra hai cái trường hợp đó, dây điện và bảng táp lô rồi cái IC máy phát là tách ra hai cái đó riêng. Thế thì rút cái dây, cái chân điện đôi của máy phát ra một cái và xem cái máy phát, cái bóng đèn nó có còn sáng hay không, thì bạn sẽ biết ngay là nó nằm ở máy phát hay nằm ở bảng táp lô bạn nhé. Nếu như rút ra nó tắt thì đường điện và bảng táp lô ok, nó không tắt thì đường điện với bảng táp lô nó đang bị dính, bị chập đầu rồi, thì nó luôn sáng, nó là điều đương nhiên bạn nhé. Rồi tách ra như thế xem là cụ thể vấn đề nó nằm ở đâu nhá. Phong Linh Nguyễn nhá. Xin chào Minh Tân Nguyễn, em thay đồng hồ báo táp lô mới mà không lên nguồn, em xem video của anh, em kích trực tiếp nguồn từ bình ắc quy lên thì lên nguồn, mà tắt chìa khóa thì không tắt đồng hồ, cầu chì không đứt, thay ổ khóa mới vẫn vậy. Kích điện trực tiếp rồi ấy thì đâu có còn qua ổ khóa nữa, nên là nó không tắt là đúng thôi. Còn kích điện mà nó vẫn lên tức là đồng hồ của bạn ok. Còn nguyên nhân ở đây ấy là cái cầu chì của bạn, nó đang bị cháy hoặc nó đang bị mô ve chân cầu chì thì đồng hồ nó không lên đâu. Cái đồng hồ nó có cầu chì 10 ampe ở ngay ở cái hàng, nếu nói DC 70 nha, thì ở hàng thứ 5, ở dưới cùng hàng thứ 5 ở bên cột bên tay trái, khi mình nhìn vào thì cột bên tay trái hàng thứ 5, cái cầu chì 5 ampe đó là cái cầu chì nguồn của bảng táp lô.
và một cái cầu chì số 2 từ trên xuống ở bên phải, đó là cầu chì nguồn của cảm biến cảnh báo tùm lum các kiểu đấy, nó sẽ sáng lên bạn nhá. Kiểm tra hai cái cầu chì đó thật kỹ. Rồi, xin chào Đạt Vũ, cho em hỏi sao máy gặt 70 đề nổ rồi mà kêu tít tít, mặt táp lô không báo gì nhưng tắt đi bật lại là hết. Đề nổ rồi mà kêu tít tít. Thế thì thế này, bạn lần cái dây điện ở ngay phía dưới của cái động cơ, lần ngược lên trên cái còi, có thể là cái dây điện nó đang có hiện tượng chập chen thì nó sẽ có hiện tượng kêu như vậy bạn nhé. Rồi, xin chào đoàn đoàn Nguyễn. Đạt Vũ nói một chút nữa về cái lỗi của Đạt Nguyễn đang gặp, mà bạn tắt chìa khóa đi bật lại nó lại được, là chẳng qua là lúc đó là cái dây điện nó bật ra thôi, mình nghĩ vậy, rồi mình cũng gặp vài trường hợp nó như vậy, thì tìm cái dây điện đó thông lên xem là cụ thể nó như nào nhé bạn nhé. Vì là mặt bảng táp lô không sáng thì đôi khi là nó bị kích âm, nó bị chập mát ấy, nó làm cho bảng táp lô nó cứ hiểu là đang có vấn đề thì nó kích vào cái đó cho nó kêu tí tí thôi. Đoàn Nguyễn, Xuân Đơn Nguyễn, anh cho hỏi bánh lồng nan với bánh lồng V đứng 3 nằm 5 cái nào đi lầy tốt hơn? Nói về đi lầy thì bánh lồng nan này xếp chéo này sẽ đi lầy tốt hơn, nhưng đi lùi sẽ cực kỳ khó. Cái bánh mà xếp thế này gọi là bánh lồng nan một thanh thế này, xếp theo kiểu chân Việt thì đi lầy nó sẽ hay hơn vì nó không bị cong đất, nhưng mà đi lùi thì lại khó. Chính vì thế những lúc mà bị lầy ấy, thật sự ấy, thì cái bánh lồng nan nó rất là khó đi lùi để lùi lại, nhưng bánh lồng V nó lại dễ đi lùi để lùi lên. Thì xét một cách cho cùng thì bánh lồng nan sẽ đi lầy tốt hơn, đó là điều đương nhiên, nhưng bánh lồng V nó sẽ đi hữu dụng hơn ở đa các loại hình thì nó đi hay hơn, bởi vì lùi tiến nó dễ, nó không bị cong đất nhá. Đoàn Nguyễn cho hỏi máy DC35 giờ vẫn dùng mà đồ hiếm, anh tư vấn nên dùng loại nào? Ok, DC70 bạn nhé, dùng DC70. Trường Nguyễn nay đang gặt máy đang gặt chỉ hay số 2 chạy số 3 thì đã nổ không chạy. Anh Trường Nguyễn này, em không hiểu cái câu này của anh, mày không hiểu câu này của anh. Máy đang gặt chỉ hay số 2 còn số 3 nó không chạy. Số 2 số 3 không chạy ấy. Nếu như mà anh chỉ gặt được số 2 còn số 3 là không đi ấy, một là anh xem là nó không đi, nó đứng khử lại, hay là nó đi chậm quá, hay nó chậm, nó đi yếu hơn. Thì nếu đi chậm đi yếu hơn thì bơm sẽ phải xem lại, còn nếu như nó đứng khử lại thì số anh nhé. Xin chào hai Trường, anh cho em hỏi máy cày chọn bộ cày với sới máy hưu vàng, anh giới thiệu giá bao nhiêu, bạn có thể gọi vào số điện thoại 0343528789 nhé. Bạn gọi vào số điện thoại này 0343528789 để hỏi cụ thể vì nó còn phải máy gì như thế nào nữa. Rồi, và câu hỏi cuối cùng của Nghĩa Phạm, máy DC70 sau khi đề lên hoạt động rồi nhưng thi thoảng đèn báo nhớt lại sáng lên rồi lại mất, cứ ánh thế suốt anh ạ. Cái này nguy hiểm đấy nha. Phải kiểm tra lại cái dây điện xem nó có chập mát hay không chủ quan được với nó đâu, có thể là mình cứ nghi là do máy đi, để tăng cái độ cẩn thận lên, bởi vì nhớt mà nó chập chờn mà nó có vấn đề là máy cực kỳ hỏng nặng luôn. Nhưng mà cũng có thể hy vọng là cái dây điện nó chập mát, nó chập nhẹ bát nó sáng luôn. Thế nhưng mà vì là cái chỗ cảm biến nhất của máy 70 ấy thì nó hay đi qua cái sắt xi thì thi thoảng
thi thoảng nó sẽ có hiện tượng chập, nhưng mà cứ phải chuẩn chỉ đối với cái bóng đèn. Đối với cái bóng báo nhớt là cực kỳ quan trọng, báo nhớt báo nhiệt, hai cái đó không thể chủ quan được bạn nhé. Rồi, còn một số câu hỏi nữa của bạn Toàn Nguyễn Duy này, anh Trường Nguyễn nói là số 3 yếu thì anh phải xem lại cái bơm rồi, anh xem là bơm nó lên bờ xuống bờ thế nào. Nếu như mà cũng yếu thì anh phải kiểm tra lại bơm nhé. Hoặc là động cơ, xem là số 3 đi yếu thì động cơ nó có xìu xuống không. Nếu động cơ mà xìu tụt tua thì động cơ của anh, nhiên liệu của anh chắc là thiếu nhiều thì không đi được anh nhé. Thiếu nhiều tụt tua thì không phải do bơm. Thế nếu như mà tua nó vẫn đạt mà đi yếu thì đi chậm thì là do bơm anh nhé. Rồi còn Đoàn Nguyễn này, anh Nô, Trinh Nguyễn và anh Hào rất mạnh rất xin phép là sẽ không trả lời được những câu hỏi này của các anh, vì là thời lượng phát trực tiếp của Mạnh cũng xin được phép tạm dừng tại đây. Rất vui khi mà được mọi người gửi các câu hỏi, bởi vì là gửi câu hỏi để tư vấn đó là đã gửi niềm tin rồi, nên là mong rằng những cái tư vấn của Mạnh sẽ giúp cho mọi người có thể tự sửa chữa được, hoặc ít nhất là tự điều chỉnh được, hoặc ít nhất là tự kiểm tra được cái máy của mình nó đang trong trường hợp nào và nên sửa chữa nó như thế nào, hoặc là kêu thợ nào, hoặc là mình làm được thì là tốt nhất. Bởi vì là cứ từ từ, để về kỹ thuật thì chúng ta cứ từ từ, tối về chúng ta ngồi chúng ta nghiên cứu thì nó có rất là nhiều thời gian, đặc biệt là anh em sử dụng máy nông nghiệp, máy công trình này. Những lúc mà nông nhàn hoặc là những lúc buổi tối nó rất nhiều thời gian mà chúng ta sẵn sàng để sửa chữa, sẵn sàng để điều chỉnh cái máy của chúng ta về chuẩn, thì cái máy của chúng ta nó sẽ hoạt động rất là tốt. Và rất vui khi được sự ủng hộ của tất cả anh em, và hy vọng những cái video tiếp theo về hệ thống máy móc của Mạnh sẽ giúp được mọi người nhiều hơn, cho máy của mọi người, cho anh em ra đồng thì người khỏe, máy khỏe và làm việc hiệu quả, đạt năng suất cao. Chúc anh em luôn luôn sức khỏe và vượt qua Covid một cách ngoạn mục và an toàn. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video lần sau.